Chào mừng các bạn đến với kênh Bếp Mẹ Sam. Không biết có bạn nào là fan cứng của phô mai giống như mình không? Tất cả các món ăn và món bánh nếu có phô mai thì mình đều thích. Chỉ cần nhìn lớp phô mai béo ngậy, kéo sợi dài thật là dài như thế này thôi là đủ kích thích rồi phải không ạ? Và đây cũng là loại bánh ngày hôm nay Bếp Mẹ Sam sẽ chia sẻ cách làm chi tiết. Bánh mì nhân thịt bò phô mai. Mình thấy rất là ngon và đơn giản. Hãy cùng mình làm nhé! Với công thức này thì bạn hoàn toàn có thể nhồi tay được. Lượng bột cũng không quá nhiều, không cần sự hỗ trợ của máy nhồi bột mà ta vẫn có thể làm bánh một cách nhẹ nhàng. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị nguyên liệu làm vỏ bánh bao gồm bột mì đa dụng, loại bột mì rất dễ mua, thêm đường, thêm muối và khuấy đều. Cho men nở vào và trộn đều. Bạn chú ý không nên cho men gặp trực tiếp vào muối nha. Vì nếu men gặp trực tiếp vào muối thì sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của men. Tạo một hố ở giữa tô bột, cho trứng gà vào. Mình sử dụng trứng nguyên quả. Thêm sữa không đường. Và mình sẽ trộn từ trong ra ngoài. Mình sẽ nhồi sơ cho tới khi các nguyên liệu hòa quyện. Thành một khối như thế này. Mình sẽ đậy khối bột lại và để nghỉ 20 phút để bên trong khối bột hình thành gluten. Thì lát nữa mình nhồi sẽ dễ dàng hơn và bột sẽ bớt dính tay hơn. Sau khi nghỉ 20 phút, mình sẽ tiến hành nhồi bột. Nhồi bột bằng tay sẽ mất khoảng 20 đến 25 phút, còn nếu bạn nhồi bột bằng máy thì sẽ nhanh hơn. Lượng chất lỏng có trong công thức sẽ còn dao động tùy thuộc vào độ hút nước của bột nữa. Ví dụ bột cũ hay mới, loại bột nào thì độ hút nước sẽ khác nhau. Vì thế trong quá trình nhồi bột, bạn hãy học cách cảm nhận. Nếu bột quá khô thì bạn có thể cho thêm một chút sữa hoặc nước. Còn nếu bột quá dính tay thì bạn có thể thêm một chút bột áo, nhưng rất hạn chế thôi. Vì nhiều bột áo quá thì bánh sẽ khô, không được mềm xốp. Sau khi nhồi được 5 đến 7 phút thì mình tiếp tục cho bơ nhạt ở nhiệt độ phòng vào. Mình sẽ chia bơ thành 2 lần cho và tiếp tục nhồi đến khi hòa quyện vào nhau. Quá trình nhồi bột bạn nên kết hợp kéo, gập bột. Và đập bột như thế này để bột nhanh đạt hơn và bạn cũng đỡ mỏi tay hơn nha. Bột đạt là khi bạn có cảm giác bột mềm, mịn, dẻo, kéo màng mỏng và không rách. Kéo màng như thế này. Tạo hình tròn cho khối bột. Thoa một chút bơ ở bên trong tô để ủ bột.
ủ bột lần đầu tiên trong tô được bọc kín. Tới khi bột nở gấp đôi, mình thường ủ 1 tiếng và thời gian này thì sẽ dao động tùy thời tiết nơi bạn ở nha. Trong thời gian này thì mình sẽ chuẩn bị phần nhân bánh. Mình sẽ cho một ít dầu ăn vào chảo, thêm tỏi, đảo đều tỏi tới khi có màu vàng và mùi thơm thì mình cho hành tây vào. Khi hành tây đã chín hơi vàng thì chúng ta sẽ cho thịt bò bằm vào xào. Mình sẽ đảo đều tay. Khi thịt bò gần chín thì mình sẽ cho các loại gia vị bao gồm hạt nêm, nước tương, dầu hào, đường và hạt tiêu. Bạn nên nếm cho vừa khẩu vị của gia đình bạn nha. Đảo vài cái rồi mình tắt bếp. Để sang một bên cho nguội. Nhà mình thì có cây hương thảo nên mình sẽ cắt một ít để dùng. Còn nếu bạn không có loại hương thảo tươi như thế này thì bạn có thể mua loại hương thảo khô có bán ở các siêu thị rất nhiều. Hoặc nếu bạn không thích cái mùi hương thảo thì bạn có thể bỏ qua nha. Nhưng bản thân mình thấy hương thảo kết hợp với thịt bò rất là hợp luôn. Bạn hãy thử nha. Khi thịt bò đã nguội, mình thêm phô mai và thêm lá hương thảo cắt nhỏ vào. Sau khi bột nở gấp đôi thì bạn có thể kiểm tra bằng cách nhấn vào khối bột. Nếu vết lõm giữ nguyên thì bột đã ủ đủ. Còn nếu vết lõm phồng trở lại thì bạn cần ủ thêm và kiểm tra lại sau. Khối bột của mình đã ủ đủ. Mình sẽ tiến hành ép khí trong khối bột thoát ra ngoài bớt và nhồi sơ lại. Mình sẽ chia khối bột thành 6 viên nhỏ. Vê tròn. Và cho 6 viên bột nghỉ 10 phút trước khi tạo hình. Bây giờ mình sẽ tạo hình bánh. Mình sẽ cán bột ra thành hình chữ nhật. Sau đó thêm nhân vào. Cuộn nhân kín lại. Khâu hai bên và khâu mép lại. Ngoài cách tạo hình giống như bánh mì Việt Nam này thì bạn cũng có thể gói bánh kiểu bánh bao nếu bạn thích nha. Mình làm tương tự tới khi hết bột. Đặt bánh vào khay có giấy nến hoặc tấm silicon nướng bánh như mình. Mình sẽ ủ bột lần 2 tới khi bột nở gấp đôi. Bạn nhớ đậy kín bánh để đảm bảo bánh không bị khô nha. Khi bánh đã nở đủ, mình sẽ quét lên mặt bánh một chút sữa.
Rạch nhẹ một đường như thế này, để lát nữa mình nướng bánh thì bánh sẽ nở đúng theo đường mình đã rạch. Bạn có thể thêm phô mai như mình. Và rắc một ít lá hương thảo lên trên mặt bánh. Nhanh tay mang khay bánh đi nướng. Mình sẽ nướng bánh ở 180 độ C trong vòng 20 phút. 10 phút đầu tiên thì mình có che mặt bánh bằng giấy bạc. Mình sẽ thực hiện bằng cách để giấy bạc lên trên một cái khay phía bên trên khay bánh. 10 phút sau thì mình sẽ lấy giấy bạc ra. Nếu lò của bạn nhiệt không đều thì bạn cũng có thể đảo bánh cho vàng đều và tiếp tục nướng đến hết thời gian. Khi bánh chín thì mình sẽ lấy ra khỏi khuôn, để trên giá hong. Bạn có thể quét thêm một lớp bơ trên mặt bánh lúc còn nóng thì bánh sẽ thơm và đẹp mắt hơn. Bây giờ mình sẽ xé bánh ra để cho các bạn xem bên trong bánh như thế nào nha. Mình thường làm bánh vào buổi chiều hôm trước, buổi sáng hôm sau thì mình chỉ cần cho bánh vào lò vi sóng và làm nóng lại là có ngay một bữa sáng ngon lành và nhanh gọn rồi. Bánh này thì các bé nhỏ đặc biệt rất thích ăn. Các mẹ hãy làm thử nha. Vậy là bạn đã xem xong cách mình làm bánh mì nhân bò bằm và phô mai kéo sợi rồi đấy. Bạn hãy thử và chia sẻ cảm nhận cho mình biết nha. Và nếu bạn thấy video này hay thì hãy like, chia sẻ nhiều hơn để nhiều người biết. Nhớ đăng ký kênh và nhấn vào hình chuông bên cạnh để ủng hộ mình, cũng như để nhận thông báo về những video bánh trái mới nhất của mình nha. Cuối cùng, xin chào và xin hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Bye bye!